Liệu đây có phải chiếc bàn phím trong mơ của bạn? Và đây là combo Metro G87 thay Switch Optimus Crystal Silent siêu im lặng. Và cùng với keycap Jelly Pudding trắng muốt, anh em lắp lên phím khung trắng này nó thực sự hợp luôn. Bộ keycap này thì nó xuyên nét và kết hợp với cái đèn led của Metro siêu sáng và cái switch trong suốt thì nhìn mê quá anh em ạ. Giờ thì trải nghiệm combo đèn ngủ siêu yên tĩnh này thôi nào.